Có những bộ anime làm ta cười, có những bộ làm ta khóc, và có những bộ làm ta hối hận vì đã nhấn nút play. Và chào mừng quay trở lại với series anime tệ đến mức chính fan cũng muốn bốc hơi khỏi fandom. Hôm nay, tụi mình sẽ tiếp tục khui ra những cái tên từng được thổi phồng rồi tự tay bóp nát hy vọng của người xem bằng những màn ảo ma hết tục chưa. Chuẩn bị tinh thần đi, vì những pha bóc phốt sắp tới sẽ có thể gợi lại cho bạn những ký ức đen tối mà lẽ ra nên chôn vùi mãi mãi, hoặc cảm thấy bị xúc phạm vì mình đã lỡ xem hết những bộ trong cái list này nhá. Và chắc chắn rồi, bạn có thể khó chịu vì bộ bạn thích bị tôi chê và chửi tôi cặn content làm content rác. Nhưng I don't care, tôi vui là được. Mở màn danh sách ngày hôm nay sẽ là Sword Art Online, kể về Kirito, một chàng trai đeo tai nghe VR và vô tình kẹt trong game và nếu chết ảo là đi thật luôn. Thay vì hoảng loạn như người bình thường, anh bắt đầu chặt quái, cua gái và vô tình trở thành combo full option. Chiến thần, hacker, tâm lý và nhân vật chính không biết chết là gì. Càng về sau, SAO từ game sống còn chuyển thành show truyền hình Kirito và 1001 bạn gái. Với mỗi phần là một game khác, một waifu mới và một đống lý thuyết triết học khiến người xem nghi họ đang học đại cương về trí tuệ nhân tạo. Nói ngắn gọn, SAO bắt đầu như Battle Royale giữa đường hóa The Bachelor và cuối cùng rẽ sang Black Mirror nhưng với CGI Goblin từ năm 2004. Từng được tung hô bởi câu chuyện Season 1 quá hay, Sword Art Online mở màn với lời hứa hẹn đầy hào quang, một thế giới game sống động, nơi sinh tồn và tình yêu được đặt trên cùng một bàn cân. Nhưng sau phần đầu rực rỡ ấy thì SAO chẳng những không giữ được phong độ, mà còn dấn thân vào con đường tự hủy đầy thuyết phục. Đỉnh điểm là phần 3 và đống phần nối tiếp sau đó. Từ một câu chuyện về sự sống còn trong môi trường ảo, SAO giờ đây như một tựa game lỗi, nặng nề, chậm chạp và lộn xộn đến mức người xem không còn nhận ra đâu là bản gốc từng yêu mến. Tưởng rằng nội dung sẽ cứu vãn được bộ phim sau phần 2 dần bị hạ nhiệt, thì SAO lại tiếp tục chôn sâu mình bằng một cốt truyện tham vọng nhưng thiếu chiều sâu và sự nhất quán. Thay vì giữ tinh thần game sinh tồn, phần 3 đột ngột chuyển hướng sang giả triết học về linh hồn, AI và siêu máy tính, khiến nhịp phim bị kéo chậm đến mức khán giả ngủ quên cũng chưa chắc bỏ lỡ tình tiết gì quan trọng. Các tập đầu lê thê khiến một nửa thời lượng bị chiếm bởi những màn độc thoại giới thiệu hệ thống, thuật ngữ và triết lý, như thể biên kịch quên mất đây là anime chứ không phải là seminar công nghệ cho mấy đứa IT năm nhất. Các nhân vật cũng không thoát khỏi tình trạng mục ruỗng. Kirito từng là biểu tượng của bản lĩnh và bản sắc riêng, nay trở thành một tượng sáp biết đi, thụ động, thiếu chiều sâu và miễn nhiễm với mọi hậu quả. Anh tồn tại chỉ để làm tâm điểm cho dàn harem ngày càng đông đúc. Không còn tinh thần yêu Asuna chỉ một và duy nhất, Kirito giờ như nam chính trong một game giả lập hẹn hò với mỗi cô gái là một tuyến truyện bỏ lửng. Asuna, người từng sát cánh cùng anh, bị giáng cấp thành nhân vật nền mờ nhạt, chỉ xuất hiện để lo lắng hoặc đợi anh tỉnh lại. Eugeo dù có tiềm năng cũng bị bỏ mặc khi phần lớn quá trình phát triển được kể chứ không thể hiện, khiến mối quan hệ giữa các nhân vật thiếu sức nặng. Thậm chí tuyến phản diện cũng không khá hơn. Fanatio có lẽ là nhân vật nữ duy nhất trong anime được xây dựng phát triển đàng hoàng hơn sĩ. Chưa hết, SAO còn tự đâm vào mình bằng những cảnh bạo lực và tình dục gây tranh cãi. Không còn cảm giác tôi muốn sống trong thế giới này, SAO giờ đây trở thành nơi mà khán giả chỉ muốn nhanh chóng thoát ra, như chính nhân vật từng tuyệt vọng tìm lối thoát khỏi một game chết chóc. Cái từng là niềm tự hào của một thế hệ otaku giờ đây chỉ còn là một món ăn dở ói nhưng vẫn được gắn mác siêu phẩm. SAO không chết ngay lập tức, nó tàn lụi từ từ như một game online lỗi thời mà nhà phát triển cứ cố vá bằng nâng cấp thay vì sửa bug. Dù tới tận bây giờ, SAO vẫn được coi như một thương hiệu riêng và mở ra phần mới với main không còn Kirito, nhưng cũng chẳng thể cứu cánh nổi siêu phẩm này, đến mức fan phải gào thét nói rằng SAO nên kết thúc từ Season 1. Ok, tiếp theo cũng sẽ là một cái chết trên màn ảnh khá là đáng nhớ với dân anime. The Promised Neverland mở đầu như thể bạn đang xem một anime dễ thương về lũ trẻ mồ côi sống hạnh phúc trong trại, cho đến khi một đứa bị gửi đi nhận nuôi và bạn phát hiện ra mấy đứa này không được nuôi mà được vỗ béo để làm đặc sản cho quỷ ăn. Từ đó ba đứa nhóc thiên tài Emma, Norman và Ray bật chế độ Prison Break, mầm non Edison, vừa cười giải chân với bà quản lý, vừa lên kế hoạch vượt trại như đang chơi cờ vua bằng não to. Phần đầu là cú lừa ngoạn mục, căng não từng tập, còn phần 2 thì vội vàng như thể studio bị deadline dí vào gáy. Nội dung bị rút gọn như mì ăn liền, nhân vật phụ xuất hiện rồi biến mất không lý do, và plot tweet bị cắt lẹ như đang xem tóm tắt trên TikTok. The Promised Neverland anime phần 2 là một ví dụ kinh điển cho câu hỏi
Làm sao để giết chết một anime từng được yêu mến chỉ trong vòng vài tập? Câu trả lời nằm trọn trong 11 tập phim rút gọn đến nghẹt thở này. Nghẹt không phải vì hồi hộp, mà vì tức ngực. Vì cơn thịnh nộ của fan manga lẫn fan anime vẫn còn âm ỉ đến tận bây giờ. Trong khi manga mang lại một series sinh tồn tâm lý căng thẳng với nét vẽ ma mị, những cú tweet ngộp thở và diễn biến đầy toán tính, thì studio cúc phần 2 anime rẽ hướng như ai đó đang lái siêu xe bẻ cua tay trái thẳng xuống vực. Thay vì truyền thể trung thực arc Goldie Pond, một trong những arc hay nhất manga với đủ bi kịch, hành động và sự trưởng thành của nhân vật, thì phim chọn cách bỏ qua toàn bộ, cắt phăng, làm lơ và cho vào montage như thể câu chuyện này chỉ đáng tóm tắt trong bản tin 60 giây. Nếu như ở bản manga thì nỗi đau được thể hiện rõ ràng cả về thể chất lẫn tinh thần, đặc biệt là khi bộ ba bị bắt tách ra, trải qua bao nhiêu mất mát và đau khổ để rồi gặp lại nhau khi tư tưởng đối lập, thậm chí có nguy cơ trở thành kẻ thù. Thì trên anime, cuộc đoàn tụ với Norman thứ lẽ ra phải là đỉnh cao cảm xúc, bị xử lý trong vài tập như thể mọi nút thắt tâm lý đều chỉ cần một cái ôm là xong. Còn các đoạn chiến lược, đấu trí, âm mưu với Hoàng gia quỷ, các nhân vật phản diện đầy tiềm năng, có vẻ như đúng lúc này thì nhà sản xuất bị cắt tài trợ nên cày quá và quyết định cắt luôn nội dung rồi. Trả lại cho tôi Norman siêu đẹp trai, siêu thông minh và bá đạo đây. Chứ cái cục trắng trắng trên anime là ai ấy chứ có phải là Norman đâu. Đồ họa, thứ từng giúp phần 1 tạo ra bầu không khí rùng rợn ngộp thở, cũng xuống dốc không phanh. Mấy con quỷ trong phần này không hề đáng sợ. Trái lại có cảm giác như nhìn thấy mascot của cửa hàng đồ ăn nhanh cosplay Halloween. Trông nó còn thua cả hàng fanmade do fan vẽ, chứ chưa đủ trình để so với nhà khác. Riêng về khoản này, fan manga có lẽ rất muốn đập studio, vì trong manga và phần 1 làm tốt bao nhiêu thì sang phần 2 nó dở bấy nhiêu. Nhân vật chính Emma thì vẫn bị đụt đần như trong manga thôi, nên chắc khỏi cần phải nói. Cô không cần đánh đổi gì, không mất mát gì, và hành trình của cô kết thúc bằng một màn đoàn tụ màu hồng nhạt như nước rửa chén. Ray, thiên tài bất cần trong phần 1, thì nay giống như một cậu bạn tìm phụ trách gật đầu theo trong nhóm học sinh giỏi. Norman, đầu não của bao cuộc chiến trong manga, bị cắt vai trò, cắt chiều sâu và cắt luôn phần phát triển tính cách, để rồi xuất hiện như một NPC từng quan trọng. Tất cả được gom vào một kết thúc speedrun, nơi thời gian bị tối nhanh như thế, đạo diễn vừa nhận lệnh dừng gấp để tháng sau chiếu phim khác. Một anime có tiềm năng thành huyền thoại, rốt cuộc lại trở thành ví dụ tiêu biểu cho câu chuyện khi studio không hiểu hoặc không quan tâm đến nguyên tắc. Họ có thể phá hủy mọi thứ nhanh đến mức nào. Và điều đau lòng nhất là trong Promised Neverland bản anime chẳng có lời hứa nào được giữ cả. Có những ký ức mà người ta nên để yên trong quá khứ, và Diabolic Lovers chính là một ví dụ tiêu biểu. Một thời từng khiến không ít chị em nhận chồng ầm trên mạng, để rồi nhiều năm sau lướt lại Facebook Memories chỉ biết thầm rên: trời ơi, mình từng mê cái này thật hả? Nội dung xoay quanh một cô gái ngoan hiền tên Yui bị gửi đến sống chung với 6 con vampire mắc bệnh tự luyến cấp độ cuối. Mọi người đều mang một combo đáng sợ, ánh mắt lạnh lùng, lời thoại creepy, sở thích cắn cổ không xin phép. Diabolic Lovers không chỉ thiếu chiều sâu mà còn lạm dụng bạo lực và cưỡng ép như thể đó là nội dung chính. Không có chút ý đồ phát triển tâm lý hay mạch truyện tử tế nào. Nó vòng đi vòng lại với cùng một mô típ hành hạ nữ chính, không hề mang tính phê phán hay xây dựng, mà chỉ để kích thích thị giác bệnh hoạn. Đến lúc kết thúc, bộ phim này còn chơi trò kiệt mở, kiểu lười viết tiếp chứ không phải để người xem suy ngẫm. Mọi thứ bị bỏ lửng như thể biên kịch đi mất giữa mùa. Yui, nhân vật chính, như búp bê sống nhưng bị tháo pin. Cô không phản ứng, không đấu tranh, không phát triển, chỉ biết chịu trận từng tập, khiến người xem vừa bực vừa ngán. Đáng lẽ cô nên là trung tâm cảm xúc, nhưng thực chất chỉ là đạo cụ để các nam chính thể hiện sự kiểm soát độc hại. Còn dàn Sakamaki thì sao? Thay vì được khắc họa với quá khứ đau buồn hay chiều sâu nội tâm, họ lại bị biến thành một loạt bad boy lỗi mốt, quanh đi quẩn lại với vài câu thoại sáu rỗng và hành vi đáng báo công an. Tóm lại, Diabolic Lovers chính là ví dụ điển hình cho việc anime có thể phục vụ fan theo cách cực kỳ sai lầm, nông cạn, độc hại và vô trách nhiệm với chính câu chuyện mình kể. Nếu bạn chưa xem, hãy giữ lấy sự bình yên đó. Còn nếu lỡ xem rồi, chia buồn nhé. Chúng ta đều từng ngu một lần mà, đúng không? Nếu có một danh hiệu cho anime khiến người xem cảm thấy bị lừa ngoạn mục nhất, thì Vampire Homes xứng đáng giành giải mà không cần đề cử đối thủ. Với cái tên gợi sự hấp dẫn, pha trộn giữa hình tượng thám tử lừng danh Sherlock Holmes và yếu tố siêu nhân ma cà rồng, người xem có thể kỳ vọng một chuyến phiêu lưu kịch tính giữa đêm London mờ sương. Nhưng thật đáng buồn,
Vampire Holmes không mang lại điều gì ngoài 3 phút bối rối liên tục trong mỗi tập phim. Holmes, nhân vật chính, là một thám tử tự xưng sống trong một vũ trụ nơi logic tự tử ngay từ tập 1. Anh ta điều tra những vụ án mà không bao giờ giải quyết được, với trợ lý là Hudson, người duy nhất có não nhưng lại bị anime hành như vật tế thần. Và phần Vampire... spoiler alert nhé, chẳng có con Vampire nào cả, kể cả Holmes. Người ta đặt tên Vampire Holmes nhưng ma cà rồng thì chỉ xuất hiện trong trí tưởng tượng hoặc opening nào đó. Đây là anime duy nhất có thể khiến bạn thấy nhớ quảng cáo YouTube giữa lúc đang xem, vì ít ra chúng còn có nội dung. Nét vẽ của Vampire Holmes bị nhiều người mô tả là tồi tệ đến mức sốc văn hóa. Từ khung cảnh đến nhân vật, mọi thứ đều cứng nhắc như bìa cạc tông, thiếu chi tiết và hầu hết các phân đoạn hành động đều được giải quyết bằng cảnh tĩnh. Cảnh nền sơ sài, thiết kế nhân vật đơn giản đến mức tưởng như đang xem bản thử nghiệm. Trái với cái tên kêu vang như tiếng súng nửa đêm, Vampire Holmes hoàn toàn không có cảnh săn ma cà rồng, không có vụ án, không có điều tra ra hồn, thậm chí chẳng có cái gì được gọi là câu chuyện đúng nghĩa. Mỗi tập chỉ là một mẩu hội thoại ngắn ngủi, rời rạc, vô nghĩa, đôi lúc mang yếu tố hài hước gượng gạo đến mức khiến khán giả bối rối, không biết có nên cười hay tắt luôn máy. Nhân vật chính Holmes là một phiên bản kỳ lạ, vừa thiếu năng lực, vừa không có cá tính, vừa không làm gì cụ thể ngoài việc xuất hiện. Kết lại là nếu cốt truyện là xương sống thì Vampire Holmes là một đống thạch. X-Arm là một trong những anime hiếm hoi đạt được kỳ tích, khiến cả người chưa từng xem anime cũng phải bối rối và tự hỏi: ủa, đây là parody hay thực sự nghiêm túc vậy? Bộ phim kể về Akira, một học sinh trung học bình thường, cho đến khi cậu bị xe đâm và tỉnh dậy dưới hình dạng bộ não có wifi. Vâng, cậu ta giờ là một món đồ công nghệ AI sống dở chết dở, được các cô cảnh sát cyberpunk tuyển dụng để chống lại tội phạm công nghệ cao. X-Arm không chỉ là một anime dở, nó là một thảm họa truyền hình, một bài học cảnh tỉnh và một trải nghiệm thị giác khiến bạn phải đặt câu hỏi: tại sao mình vẫn chưa tắt máy? Đồ họa của X-Arm không nằm trong ngưỡng xấu nữa, mà đã mở cửa bước vào lãnh thổ của cái gì đây vậy? Nhiều reviewer trên mạng Animalist so sánh nó với CGI của game PS2, và thành thật mà nói, so sánh vậy là đang sỉ nhục PS2. Nhân vật 3D cứng như tượng sáp, di chuyển như đang bị kẹt khớp, mắt nhìn vô hồn như thể vừa trải qua chiến tranh tâm lý. Có cảnh còn cho thấy mô hình lơ lửng giữa không trung như quỷ nhập. Nội dung của X-Arm trông giống như fanfic bị AI viết vội. Tweet thì ngớ ngẩn, xây dựng thế giới thì hời hợt như đọc tiêu đề báo, pacing thì đua với tốc độ ánh sáng và vẫn kịp lạc đề. Akira, nhân vật chính, không có cá tính, không có chiều sâu, không có gì ngoài một bộ não trôi nổi trong vũ trụ chop shonen nhảm chán. Sau khi trở thành AI, anh ta được kỳ vọng sẽ có sự phát triển tâm lý kiểu Ghost in the Shell, nhưng những gì chúng ta nhận được là Toaster in the Trash. Nhân vật nữ thì bị biến thành công cụ fan service, chỉ tồn tại để la hét, vẫy tay hoặc bị bắn. Các nhân vật phụ cũng chỉ vùng vẫy như zombie, thoại thì như thể ai đó dùng Siri để lồng tiếng mà quên chỉnh giọng. X-Arm không chỉ phá nát manga gốc, vốn cũng chẳng hay ho cho lắm. Nó khiến người xem phải viết thư xin lỗi đến tất cả những anime CGI từng bị chê trước đó, vì hóa ra chúng vẫn là anime. Còn X-Arm, đây là thứ gì đó nằm ngoài khả năng định nghĩa. Một sản phẩm đáng được giữ trong viện bảo tàng để nhắc nhở hậu thế: đừng bao giờ làm lại chuyện này nữa. Ore Twintail ni Narimasu, tên Việt hóa tạm thời: tôi, nam chính ưa tóc buộc hai bên, này hóa luôn gái buộc tóc hai bên, là một anime mà chỉ cần đọc plot thôi là bạn biết đây là kiểu show chỉ có Nhật mới nghĩ ra nổi. Câu chuyện kể về Soji, một nam sinh mê cuồng kiểu tóc twintail, tóc buộc hai bên, aka vũ khí tối thượng trong văn hóa Moe. Người rồi bỗng một ngày được trao sức mạnh, biến thành gái xinh tóc hai bên để đánh nhau. Trong thế giới anime, chúng ta đã từng thấy nhân vật hóa thân thành chiến binh nhờ thẻ bài, nhẫn thuật, nụ hôn đầu hay thậm chí là món ăn ngon. Nhưng Ore Twintail ni Narimasu quyết định chơi lớn, giải cứu thế giới bằng sức mạnh của tóc hai bím. Đúng vậy, nếu bạn nghĩ điều đó nghe có vẻ ngớ ngẩn thì chúc mừng, bạn đã chạm đúng tinh thần của cả bộ anime này. Câu chuyện của Ore Twintail ni Narimasu có thể tóm gọn như sau: tôi yêu tóc hai bím, tôi sẽ bảo vệ tóc hai bím, tôi trở thành tóc hai bím. Hết. Đúng là anime này không giấu giếm tham vọng parody hóa các thể loại biến hình, siêu năng lực và fan service, nhưng thay vì một câu chuyện châm biếm thông minh, nó lại nhanh chóng biến thành chuỗi tập hài hước phi lý.
với động cơ nhân vật phản diện kiểu tôi muốn hấp thụ năng lượng đam mê từ tóc bím của loài người. Bạn có thể cười lúc đầu, nhưng đến tập 5, bạn sẽ bắt đầu hỏi liệu mình có đang phí thời gian cho một series mà nhân vật chính nghiêm túc giảng đạo lý về tóc hai bím như đang bảo vệ nền văn minh nhân loại không? Logic trong Ore Twin Tail gần như không tồn tại, hoặc nếu có thì nó tự biết thân phận nên không chen vào câu chuyện. Một số reviewer gọi đây là anime logic tiêu chuẩn, tức là bạn phải tắt não hoàn toàn mới cảm thấy thoải mái xem tiếp. Nếu bạn đang đi tìm một anime để cười ngớ ngẩn không cần nghĩ và có fetish với tóc hai bím thì chúc mừng. Còn nếu bạn muốn nội dung, phát triển nhân vật, logic hay hoạt họa ấn tượng thì mời bạn quay đầu là bờ. Quả này chắc nghe tên thôi cũng hiểu tại sao nó nằm trong list này luôn đấy. Kanojo Okarishimasu là câu chuyện về Kazuya chuyên gây lú lẫn về định nghĩa của từ nam chính. Sau khi bị đá bởi mối tình đầu trong vòng chưa đầy 1 tháng, anh quyết định thuê bạn gái online như một cách chữa lành bằng tiền. Và thế là Chizuru, gái thuê xinh như mộng, học giỏi, lễ phép, biết diễn như Oscar nominee bước vào đời anh. Mọi chuyện sẽ chỉ dừng ở mức thanh toán rồi đường ai nấy đi nếu không có cú tweet. Hai người vô tình học chung trường, vô tình ở chung khu nhà và vô tình bị ông bà hai bên tưởng là người yêu thật. Cái series này cơ bản là một chuỗi vô tình kéo dài 4 mùa. Nhưng tiếc là vô tình thú vị thì ít, mà vô duyên thì nhiều. Về mặt hình ảnh, ai đó chắc đã vẽ các cảnh nền bằng chuột máy tính trong khi mắt đang nhắm và tay đang run. Nhưng hình ảnh tệ thì vẫn còn tha thứ được nếu cốt truyện có não. Tiếc thay, đây là nơi bạn gái thuê dấn thân vào địa ngục và rủ cả bạn theo. Câu chuyện của nó là màn trình diễn lặp đi lặp lại giữa một thằng loser chính hiệu và dàn gái bị viết bởi AI. Kazuya, nhân vật chính, là bản nâng cấp của mọi thằng thất bại với combo thần thánh, vừa dâm đãng, vừa yếu đuối, vừa không có tí tự trọng nào cả. Anh ta là kiểu người tự sướng xong rồi khóc vì tôi không đáng bị ghét. Sau đó tiếp tục cư xử như rác rưởi và đòi hỏi được yêu thương. Một kiểu nam chính khiến bạn phải pause phim chỉ để chửi. Còn các nhân vật nữ được viết như thể tác giả chỉ biết đến 3 loại phụ nữ. 1. Dễ dụ. 2. Bị điên. 3. Bị ép yêu mến. Mà tệ hơn cả, anime này không có mục đích gì ngoài việc kéo dài sự tồn tại của một nhân vật chính đáng lẽ ra nên bị cancel ngay từ tập 1. Nó không xây dựng tình yêu, không có quá trình trưởng thành, không có bất cứ thông điệp tử tế nào ngoài việc tán tỉnh, thao túng và lợi dụng cảm xúc phụ nữ là hại. Và đặc biệt là sau khi mangaka Reiji tự nhận rằng ông ta điên cuồng yêu Chizuru, nữ chính, thì ngay cả fan của bộ này cũng không chịu nổi mà bùng nổ vì sự kinh tởm này. Có vẻ như rõ ràng là dù ai nói ngả nói nghiêng thì ông ấy cũng đếch quan tâm, vì ông ấy viết tiếp cái bộ này chỉ để thỏa mãn cái thú tính của ông ấy với nữ chính theo cách bệnh hoạn nhất thôi. Nếu có dài, anime khiến bạn mất hy vọng vào cả ngành công nghiệp, thì bạn gái thuê không chỉ thắng mà nó sẽ thiết lập kỷ lục Guinness mất. Một trải nghiệm giải trí nghịch đảo, nơi bạn không xem để thư giãn mà xem để biết mình vẫn còn khả năng cảm thấy tức giận đến tận xương tủy vì sự tồn tại của một thứ được gọi là nội dung. Diệt Slime suốt 300 năm là câu chuyện về Azusa, một cô gái trẻ bị tai nạn ngoài ý muốn và tái sinh vào thế giới fantasy. Thay vì có một cuộc sống anh hùng đầy gian khổ, Azusa chọn cách sống yên bình với việc diệt slime mỗi ngày. Cô ấy đi quanh dẫm lên những con slime vô hại, cứ như vậy trong suốt 300 năm, một công việc vô cùng nhàm chán nhưng ít ra không phải lo về tiền bạc hay yêu cầu gì phức tạp. Vấn đề bắt đầu khi Azusa vô tình đạt đến level max, có thể gọi là level siêu hủy diệt mà không hề hay biết. Điều này dẫn đến hàng loạt sự kiện siêu kỳ lạ. Các sinh vật mạnh mẽ muốn làm bạn với cô, các quý tộc đến xin cô giúp đỡ, và cuộc sống bình yên bỗng chốc biến thành một chuỗi sự kiện không thể nào lường trước được. Với sức mạnh bất khả chiến bại, Azusa giờ không chỉ là bà mẹ slime nữa, mà còn là một người chị em của cả thế giới, với một đám thú cưng siêu ngầu và đáng yêu, từ ma cà rồng đến yêu quái. Mặc dù sở hữu một sức mạnh khủng khiếp, Azusa vẫn duy trì phong cách sống nhẹ nhàng, từ tốn và luôn luôn cố gắng tránh khỏi những rắc rối lớn. Dù thế nào thì cả thế giới vẫn cứ kéo cô vào những tình huống siêu kỳ quặc. Cả 300 năm trôi qua trong anime này không có ý nghĩa gì ngoài việc Azusa giết vài con slime mỗi ngày như người ta uống thuốc bổ gan. Có khi lịch sử phát triển của một cái cây trong Animal Crossing còn kịch tính hơn. Azusa, hay đúng hơn là thánh nữ cháo yến mạch, là nhân vật chính nhạt nhẽo tới mức khiến Subaru từ Re:Zero trông như Hamlet. Cô ta là kiểu nhân vật main có tất cả nhưng chẳng làm gì cả, mạnh mà không phải trả giá, được người khác yêu mến vô điều kiện
và không có bất kỳ mục tiêu, xung đột hay hứng thú sống nào cả. Như kiểu một NPC biết nói nhưng không có dòng thoại nào ngoài "hôm nay trời đẹp nhỉ". Sự phát triển sức mạnh của Azusa cũng là một trò đùa kinh điển, từ giết slime thành level max. Không luyện tập, không có mentor, không cần chiến đấu thực thụ, chỉ cần spam giết mấy con slime yếu như côn trùng là xong. Từ rồng tsundere tới F nấu ăn, ai cũng có một lý do rời rạc để sống chung với Azusa trong căn nhà hư cấu. Mỗi tập lại thêm một nhân vật, như chơi Pokemon, nhưng quên không viết câu chuyện cho từng con. Ecchi, comedy, slice of life. Không cái nào đủ muối. Hai thì gượng ép, ecchi thì nhát gừng, còn slice of life thì là loại slice of nothing. Không có biến cố, không có drama, không có hậu quả. Chỉ là 24 phút mỗi tuần để Azusa bế thêm một nhân vật mới vào nhà như đang nuôi pet, rồi tiếp tục ngồi. Nếu diệt slime là một bài kiểm tra khả năng chịu đựng, thì nó chắc chắn là dạng tra tấn tinh thần qua nụ cười và giọng lồng tiếng chói tai. Đây là anime bạn xem để nhận ra cuộc sống đời thực của bạn, dù bận rộn hay căng thẳng, vẫn có ý nghĩa hơn nhiều so với 300 năm không tiến hóa của Azusa. The Detective is Already Dead. Cái tên nghe rất deep, nhưng nếu bạn kỳ vọng đây là một cái tên ẩn dụng nghệ thuật, thì xin lỗi, nó đơn giản là tiên đoán. Chính anime đã chết ngay từ lúc mở màn. The Detective is Already Dead, hay còn gọi là Tantei wa Mo Shinderu, là một bộ anime pha trộn giữa mystery, drama và hành động, với một câu chuyện đầy twist và những mảnh ghép khó nhằn. Câu chuyện xoay quanh Kimizuka Kimihiko, một chàng trai bình thường đã vô tình dính vào một vụ án kỳ quái, và từ đó cuộc sống của anh thay đổi mãi mãi. Khi Kimihiko đang trên chuyến bay, anh gặp một cô gái tên Seista, người tự xưng là thám tử nổi tiếng. Cô ấy rất thông minh và ngạc nhiên thay, vô cùng kỳ quặc. Sau khi cô ấy cứu anh khỏi một vụ bắt cóc đầy nguy hiểm, họ bắt đầu hợp tác để giải quyết các vụ án, cùng nhau trải qua nhiều cuộc phiêu lưu khốc liệt. Nhưng rồi sự việc xảy ra một cú tuyết cực mạnh. Seista đột ngột qua đời và Kimihiko giờ chỉ còn một mình. Tuy nhiên, câu chuyện không kết thúc ở đây mà kéo dài với Kimihiko giờ phải sống với ký ức về Seista, trong khi tiếp tục đối mặt với những bí ẩn liên quan đến cái chết của cô, cùng những người bạn cũ và những kẻ thù mới. Thực ra gọi đây là anime trinh thám là một sự xúc phạm với toàn bộ thể loại trinh thám. Không hề có suy luận, không có logic phá án, không có bất kỳ tension hay suspense nào. Chuyện gì xảy ra, nhân vật nói ra đáp án. Đơn giản, nhanh gọn, không hồi hộp. Plot à? Plot gì? Đây là một đống hỗn độn khâu vá giữa các thể loại, từ trinh thám sang hành động, rồi lạc vào fantasy, chèn vài em harem rồi thêm chút deep deep, triết lý như món salad trộn bằng chân. Nhân vật vừa nói chuyện sinh tử, 2 phút sau đã đấm nhau với người sói biến dị, rồi rơi vào đoạn hồi tưởng tình cảm. Sau đó mở khóa sức mạnh trái tim. Đúng, bạn không nghe nhầm đâu. Nếu có giải main character gây ngáp nhiều nhất, Kimihiko đoạt cúp vàng, bạc, đồng cùng một lúc. Tên này không có cá tính, không có mục tiêu, không có động lực, chỉ có một chiếc gương mặt luôn nhăn nhó như bị táo bón. Một reviewer từng bảo, anh ta giống như hình nền di động. Bạn biết nó ở đó, nhưng chẳng ai quan tâm. Chuẩn, không cần chỉnh. Bọn phản diện thì miễn bàn, toàn bộ tổ chức phản diện là sự kết hợp giữa sự tầm thường và vô dụng. Tên thì ngầu, nhưng hành động thì như mấy con NPC trong gacha game. Đây không phải là anime trinh thám, không phải là mystery, không phải là drama, không phải là fantasy luôn. Đây là một cuộc hành xác trí tuệ kéo dài 12 tập, nơi logic bị đập nát, nhân vật như giấy nháp, và người xem chỉ còn lại một suy nghĩ duy nhất. Tại sao tôi không nghe theo tên phim và bỏ nó từ đầu nhỉ? Nếu có anime nào xứng đáng được chôn sâu 3 tầng đất cùng với ổ cứng chứa script của nó, thì đây là ứng cử viên sáng giá. The Detective is Already Dead, nhưng có lẽ toàn bộ ekip nên join cùng cho trọn bộ. Là một anime điển hình cho kiểu ý tưởng tí hay mà làm ra thì như hạch. Mở đầu với nội dung tưởng chừng thú vị, 3 bé gái sở hữu năng lực siêu nhiên được giao cho một thanh niên ưu tú chăm sóc. Nghe qua tưởng đầu pha trộn giữa X-Men và Mob Psycho với hơi chút hương vị của Magical Girl. Nhưng không, thực tế thì đây là nồi lẩu hỗn tạp của loli thả tính, mission vô nghĩa và fanservice nạt như nước vò gạo, được nêm nếm bởi một biên kịch không biết mình đang phục vụ cho ai. Trẻ con thì không phù hợp, người lớn thì ngáp dài. 3 nhân vật chính, những thiên tài siêu năng lực, lại được viết như trẻ con nói chuyện kiểu người lớn. Một đứa 10 tuổi liên tục đòi cưới ông chú chỉ đạo mình, và điều đó được diễn tả như một câu chuyện ngọt ngào thay vì đáng báo động. Hành vi của các nhân vật nữ tuy nhỏ tuổi nhưng lại mang nặng yếu tố tình dục hóa, khiến cho trải nghiệm xem phim vừa khó chịu, vừa mang cảm giác sai trái như thể đang xem một vụ livestream dụ dỗ trẻ vị thành niên được biện minh bằng cụm từ anime mà không sao đâu.
Minamoto, nhân vật nam chính, thì đúng nghĩa là template của nhân vật lý tưởng hóa đến mức phát chán. Anh ta nói đạo lý suốt ngày, hành động giáo điều nhưng lại không có bản lĩnh để xử lý tình huống nghiêm trọng. Cả series, Minamoto gần như chỉ đóng vai ông thầy khó tính với ba cô bé, quát mắng nhiều hơn dạy dỗ và thể hiện rõ tư duy tôi biết mọi thứ, mấy đứa chỉ cần nghe lời. Trong khi đó phản diện Kyosuke, người được xây dựng có mục tiêu rõ ràng và cá tính mạnh, lại thu hút khán giả nhiều hơn, đến mức người xem sẵn sàng cổ vũ nhân vật phản diện chỉ vì nhân vật chính quá vô hồn. Tổng thể, Zettai Karen Children là cú trượt chân của một anime có tiềm năng nhưng bị chính cái sự nửa mùa của mình bóp nghẹt. Nó không đủ ngây thơ để dễ thương, không đủ trưởng thành để sâu sắc và chắc chắn không đủ thú vị để đáng nhớ. Nếu bạn đang tìm một anime về siêu năng lực, hãy chọn Mob Psycho 100 đi, vì rõ là nó đáng xem hơn nhiều. Còn Zettai Karen Children cái gì đấy, hãy để nó nằm yên ở đáy danh sách để tôi khỏi phải nhớ lại việc mình đã dành cả một ngày để chiêm nghiệm về sự vô lý của nó nhé. Tiếp theo là Conception Oreno Kodomo wo Undekure, hay còn gọi là làm ơn hãy sinh con cho tớ, là đỉnh cao của thể loại tôi đã thấy mọi thứ nhưng cái này thì chưa. Anime này kể về một nam sinh tên Itsuki, người vừa phát hiện ra cô bạn thời thơ ấu của mình mang thai. Nhưng đừng lo, drama học đường không phải là điểm dừng cuối. Ngay sau đó cả hai bị kéo vào một thế giới song song tên là Granvania, nơi Itsuki được tuyên bố là người được chọn, có sứ mệnh cứu thế giới bằng cách nào ư? Bằng việc làm ra 12 đứa con với 12 cô gái đại diện cho 12 cung hoàng đạo. Và không, con cái ở đây không phải theo nghĩa thông thường đâu. Các Star Children được tạo ra bằng nghi thức ma thuật đặc biệt mà anime cố gắng làm ra vẻ nghiêm túc, nhưng ai cũng biết nó là gì rồi đấy. Các bé này sau đó sẽ cùng Itsuki chiến đấu chống lại quái vật để làm sạch tạp khí đang ăn mòn thế giới. Cốt truyện xoay quanh việc Itsuki làm quen, thân mật và sinh sản chiến binh như thể đây là game Pokemon mà các bạn phải tán tỉnh cả cái Pokédex. Tuy nhiên, nếu bạn hy vọng một câu chuyện sâu sắc về trách nhiệm làm cha thì bạn lạc chỗ rồi. Anh 3,5 cù có khi còn không làm bạn thất vọng bằng. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, đồ họa của Conception đã gây ra ấn tượng như một game hentai lậu trên PS2 thời kỳ đầu. Mọi khuôn mặt nhân vật trông như được quét khuôn ra từ cùng một cái máy in, chỉ khác một cái tông màu tóc và bộ đồ cosplay rẻ tiền. Các trận chiến ào ào lướt qua như gió thoảng, chiến đấu kiểu giao lưu bằng ánh mắt. 3 giây rồi chiến thắng. Như kiểu bạn chơi game xong skip cảnh chiến đấu vì lười vậy. Câu chuyện của Conception thì xứng đáng được vinh danh là thảm họa ý tưởng. Conception chính, nam chính phải sinh con với 12 cô gái, gồm luôn cả em họ, để cứu thế giới. Nghe đã muốn ném bàn phím vào tường, thực thi còn tệ hơn. Dù anime cố gắng đùa cợt tự nhận mình biết nó ngu ngốc, thì sự tự nhận thức ấy không làm nó đỡ nhục hơn, mà chỉ như một kẻ vừa đốt nhà vừa cười gượng. Tôi cố ý mà. Nhân vật trong Conception thì thôi khỏi bàn, vừa nhạt vừa lố bịch, như những con robot gắn nhãn harem di động. Không có xây dựng cảm xúc, không có mâu thuẫn nội tâm, cũng chẳng có tí tiến triển nào. Chỉ toàn những cảnh cợt nhả giả tạo, như thể chỉ cần phang đại vài câu thoại "tôi thích anh" là đủ để sinh con cứu thế giới. Itsuki nam chính là một gã vô hồn, ngây thơ, dễ dãi và mất nết. Không charisma, không bản lĩnh, không chiều sâu, chỉ là một thằng fuckboy phiên bản nhạt nhẽo, đứng đó để thu hoạch dàn gái vô danh vô tính. Và tuyệt nhiên, không ai trong số đó phát triển nhân cách giả hồn. Tệ nhất, anime còn vất vưởng trong cái vũng lầy giữa muốn hentai nhưng không dám làm hentai. Nó gợi dục nhưng lại không có bóng dáng ecchi tử tế nào, gây ức chế chẳng khác gì việc kéo quần người ta ra rồi cột chặt bằng dây thép cài. Mọi nỗ lực gợi cảm đều rẻ tiền và khó chịu, chỉ khiến người ta thấy cringe đến mức phải liên tục tắt tab để khỏi bị hiểu lầm đang xem nội dung bất hợp pháp. Và nếu bạn còn có ý định xem nó vì tò mò thì tôi chỉ có một lời khuyên: đừng. Không biết nên gọi là 100 Kano hay 100 lần tự hủy tư duy người xem, nhưng chắc chắn một điều, đây là một bộ rom-com khiến bạn không chỉ mất niềm tin vào thể loại harem mà còn nghi ngờ luôn EQ trung bình của nhân loại. Cái ý tưởng rằng nam chính buộc phải hẹn hò với 100 cô gái để cứu mạng họ không chỉ ngớ ngẩn, nó là một cái tát vào mặt bất kỳ ai từng tôn trọng sự logic tối thiểu trong kể chuyện. Đây không phải là rom-com, đây là một cuộc diễu hành của những trò nhảm nhí đội lốt tình yêu. Tsundere, yandere, bé moe, gái giàu, chị giáo viên, thậm chí là những thứ chẳng ai biết gọi tên sao cho tử tế. Kết quả, một mớ hỗn tạp không các gì phần danh mục nhân sự trong một gacha lỗi cốt.
Đông thì có đông, nhưng chẳng ai đủ não hay cá tính để gọi là con người. Họ tồn tại không phải để kể một câu chuyện, mà để lấp thời lượng và full body. Còn Rentaro, tên nhân vật chính nghe như thuốc trị đau dạ dày, nhưng gây tác dụng phụ lên lý trí. Hắn ta là định nghĩa sống của từ rỗng tuếch, không chiều sâu, không mâu thuẫn, không cảm xúc. Anh ta chỉ tồn tại để gật đầu lia lịa mỗi lần có gái mới xuất hiện. Nếu đây là tình yêu ấy, thì tôi thà yêu cái tường bê tông nó còn hơn. Ít ra nó không phát biểu mấy cái câu đạo lý vô hồn rồi lao đầu vào hôn nhân tập thể cấp tốc như thể đang chơi trò quản lý khách sạn 100 phòng. Tồi tệ hơn, cái mô típ không yêu là chết không chỉ phi lý mà còn cực kỳ độc hại. Nó biến tình yêu, thứ vốn dĩ nên là cảm xúc tự nguyện, thiêng liêng, thành một nghĩa vụ nặng nề, một kiểu ép duyên tập thể trên quy mô công nghiệp. Bạn không còn cảm thấy rung động hay vui vẻ, bạn chỉ cảm thấy rùng mình trước ý tưởng rằng yêu đương bị biến thành một loại vaccine bắt buộc, tiêm hàng loạt để chống tử vong cảm xúc. Tình yêu ở đây không phải là kết quả của kết nối mà là nghĩa vụ như đóng bảo hiểm y tế. Cái nực cười nhất là bộ này có vẻ muốn châm biếm thể loại harem, nhưng chính nó lại là thằng bơi trong bồn phân harem và mồm thì là ê, tụi mày nhìn tụi rác kìa. Nó không chỉ lạc lối mà còn tự nhấn chìm mình trong cái hố mà nó đào ra. Không có sự thông minh nào trong cách kể chuyện, không có trái tim nào trong nhân vật, không có một giây phút nào khiến người xem nghĩ cũng đáng để theo dõi tiếp. 100 Cano là biểu tượng của sự suy đồi trong rom-com hiện đại. Một bộ truyện mà nếu bạn cảm thấy tạm ổn thì rất có thể bạn đã bị hư vị giác anime nặng. Còn nếu bạn đang tìm thứ gì đó khiến bạn vừa vui vừa rung động, tôi xin bạn, hãy đi tìm tình yêu ở nơi khác. Ở đây chỉ có 100 cái cọc và một gã thợ mộc tâm thần thôi. Tiếp tục vinh danh cho giải tự bôi cho chát chấu vào mặt mình trong 3 mùa anime. Xin chúc mừng The Seven Deadly Sins. Bộ phim bắt đầu như một shonen tiềm năng và kết thúc như cú phế phẩm hoạt hình độ phân giải thấp dành cho máy tính bảng của học sinh lớp 1. Nếu từng có ai hy vọng đây sẽ là Fullmetal Alchemist tiếp theo thì xin chia buồn. Cái họ nhận được là Fan Service Alchemist Brotherhood of Kring Edition. Câu chuyện khởi đầu bằng một concept không tệ. 7 tội nhân siêu cấp bị hiểu lầm và cùng công chúa lên đường cứu quốc gia. Nghe có vẻ hoành tráng đúng không? Nhưng đừng để bị lừa. Đây chỉ là cái vỏ ngoài để che giấu một mớ hổ lốn với kịch bản lặp đi lặp lại. Mùa đầu còn tạm nuốt được, nhưng từ mùa 3 trở đi, bạn sẽ chứng kiến một cú lao dốc mà không cần phanh tay. Animation như bị vẽ bằng ngón chân, CGI thì loè loẹt như hiệu ứng đèn LED rẻ tiền trong karaoke miền quê. Cảnh chiến đấu thì trời ơi, nếu bạn muốn thấy một trận đánh căng thẳng, bạn nên xem lũ mèo cào nhau ngoài hẻm. Ít ra còn có lực, có cảm xúc. Trong khi đó, mấy pha combat của bộ này thì như mô hình bị bẻ khớp vô tội vạ và dựng lại bằng phần mềm 3D miễn phí trên Windows XP. Câu chuyện từ sau phần 3 thì như bộ xương khô gắn cơ nhân tạo, không uyển chuyển, không hồn, và plot twist thì lộ từ cái tên tập. Mỗi lần nhân vật mở miệng nói về chiến tranh, trách nhiệm, tình yêu, bạn sẽ thấy mình đang nghe một phiên bản lỗi của những câu nói hay về cuộc sống từ mấy fanpage sống ảo năm 2012. Nó không những không sâu sắc mà còn khiến bạn muốn cắn bàn vì quá ngượng thay. Tôi phải tự hỏi, ủa manga và anime nó còn có phải cùng một bộ không vậy? Nói tóm gọn lại thì Thất Hình Đại Tội không phải là anime tệ nhất từng được sản xuất, nhưng chắc chắn là một trong những anime khiến người xem cảm thấy bị phản bội nhiều nhất. Một cú trượt dài đang xấu hổ và bài học đau đớn về hậu quả của việc coi thường khán giả, chất lượng và cả chính danh tiếng của mình từng có. Nó khiến cho fan phải ngao ngán và không dám xem. Studio thành công khiến cho bộ manga đình đám trở thành một đống rác đến cả fan cũng không dám bênh. Nếu bạn tưởng mình đã chạm đáy thì xem mấy bộ anime dở tệ như Pupa, Vampire Homes hay X-Arm thì xin chúc mừng, bạn đã nhầm. Rất nhầm. Vì Tenku Danzai Skelter cộng Heaven không phải là đáy nữa, mà là cái hố tử thần nằm ở dưới đáy, chuyên dùng để chôn những gì chưa bao giờ nên được sinh ra. Đây không phải là anime. Đây là sản phẩm phụ của một giấc mơ sốt rét, được tạo ra bởi một team làm phim dường như vừa mới học xong, Microsoft Paint. Câu chuyện của nó là một chuỗi ngẫu nhiên các sự kiện vô nghĩa như thể biên kịch bốc thăm kịch bản mỗi ngày. Một con mực ngoài hành tinh xuất hiện tấn công Tokyo. Tại sao? Không biết. Logic bị ném ra ngoài cửa sổ từ tập 1 và không bao giờ quay lại. Còn pacing thì như thể đạo diễn vừa bỏ lỡ deadline rồi nhét toàn bộ kịch bản vào máy xay sinh tố. Nhân vật thì trời ơi đất hỡi. Nam chính lạnh lùng vô cảm, luôn coi trọng trạng thái tôi không biết tôi đang làm gì ở đây. Trong khi dàn nữ chính là tổ hợp những bản sao không cảm xúc,
tồn tại chủ yếu để hét lên, nhìn chăm chăm và bị lôi kéo vào các cảnh tình cảm siêu gượng gạo khiến người xem muốn gọi cảnh sát anime. Tất cả như thể được dựng lên chỉ để chôn người xem, hoặc tệ hơn, như thể chính bộ phim đang cười vào mặt bạn. Skelter cộng Heaven không chỉ tệ, nó là tai họa hình ảnh, là một lời nhắc nhở cay đắng rằng không phải mọi thứ có hình vẽ và phát sóng đều được gọi là anime. Đây là trải nghiệm đau khổ kéo dài 19 phút, nhưng để lại tổn thương tâm lý dài hạn. Xem xong, bạn sẽ không còn là chính mình nữa. Bạn sẽ mất hết niềm tin vào ngành công nghiệp anime. Bạn sẽ nhìn một con mực và gào lên trong hoảng loạn. Tóm lại là hãy tránh xa nếu bạn thực sự yêu quý bản thân và đôi mắt của chính mình. Tenku Danzai Skelter cộng Heaven là anime duy nhất mà việc không xem nó chính là hành động yêu thương bản thân cấp thiết. Và đó, thưa quý vị, anime ngày nay, những bộ phim hoạt hình mà đôi khi bạn tự hỏi, có phải studio đang cá cược với nhau xem ai làm ra thứ tệ nhất mà vẫn có người xem không? Nếu bạn còn tin tưởng rằng mỗi bộ anime đều mang một giá trị riêng, thì xin chia buồn, giá trị duy nhất của một số bộ để lại chỉ là phí phạm thời gian và giết chết neuron thần kinh của bạn. Còn bạn thì sao? Có bộ anime nào bạn nghĩ rằng không thể thiếu được trong list này không? Hãy recommend ngay, vì nhỡ đâu nó sẽ được réo tên ở phần 3 đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy tiếp tục giữ tỉnh táo, chọn lọc kỹ lưỡng trước khi nhấn play. Và nhớ, không phải anime nào có gái xinh và trailer lấp lánh cũng xứng đáng với cái quỹ thời gian quý báu của bạn đâu nhá. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video chê thứ 3. Đấy là nếu hai video đầu này không làm chúng tôi bị report bay kênh. À quên, nhớ like, share và subscribe để không bỏ lỡ cái phần chê thứ 3 đấy nhá. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. See ya!